Chào mừng các bạn đến với DH Academy. Có bao giờ các bạn cảm thấy khó khăn khi sử dụng AI để làm giao diện không? Nhiều khi AI không hiểu ý của chúng ta nên thường làm sai so với mong muốn. Hôm nay mình sẽ show cách cài đặt Stagewise siêu nhanh bằng Auto Setup Tool có sẵn. Stagewise giúp chúng ta ra lệnh cho AI ngay trên giao diện dự án. Thay vì cài đặt thủ công, The Stagewise đã có Auto Setup Tool cực kỳ tiện lợi. Chỉ cần 2 bước. Bước 1, cài VSCode Extension. Vào Extension Marketplace, search Stagewise và install extension Stagewise. Bước 2, chạy Auto Setup. Mở Command Palette, Ctrl-Shift-Pet gõ Stagewise Auto Setup, chọn framework của bạn, React, Vue, Next, etc. Tool sẽ tự động install packages cần thiết, tích hợp code vào project, config extensions JSON, setup development mode. Chạy npm start và toolbar xuất hiện ở góc dưới phải browser ngay lập tức. Auto Setup Tool detect your project type, package manager và tự động làm mọi thứ. Không cần nhớ commands hay config gì cả. Giờ bạn có thể select element, comment thay đổi và AI code giúp ngay. Quá đơn giản phải không?
Đừng quên like, share và subscribe kênh DH Academy để không bỏ lỡ những kiến thức hay ho về lập trình and AI. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại.